Xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Các bạn thân mến, tình hình dịch ngoài kia thì nó đang vẫn diễn biến rất phức tạp. Nó không chỉ còn dừng lại ở các tỉnh miền Nam nữa mà nó đã ra cả miền Bắc và cả miền Trung rồi. Nên là mình rất mong muốn rằng mọi người hãy ở nhà thật nhiều và giữ sức khỏe nhá. Hạn chế ra ngoài đường thôi. Và ở nhà thì Ninh sẵn sàng để có thể làm những cái trò mua vui giải trí cho các bạn. Và đặc biệt là ăn cùng các bạn nữa. Với những bạn nào mà ăn một mình hay là với những bạn nào mà thích xem Ninh ăn uống thì đừng quên lên kênh của Ninh vào thứ hai, thứ tư và thứ bảy lúc 10 giờ 30 sáng để có thể xem Ninh ăn uống nhá. Còn ngày hôm nay thì trước mặt mình đang toàn đồ ăn như thế này, nhưng mà đây không phải series ở nhà ăn cả thế giới. Đáng nhẽ đây sẽ là series bản đồ ăn, nhưng mà không được ra đường và hàng quán thì cũng không mở được tại quán. Nên là chúng ta sẽ quay một cái series bản đồ ăn phiên bản mùa dịch ăn ở nhà. Đó, và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng quay phố Kim Mã Thượng. Bạn đang thèm đồ ăn? Bạn không biết xung quanh mình có gì ngon? Hãy cùng Ninh Tito đi tìm những món ăn ngon trên các con phố xung quanh bạn bằng bản đồ ăn. Tiện lợi, dễ dàng, gợi ý tốt. Mau khám phá tại địa chỉ ningtito.com/bản đồ ăn. Theo dõi group Facebook và series bản đồ ăn trên YouTube Ninh Tito các bạn nhé. Quay trở lại thì cái phố Kim Mã Thượng này cũng phải chia sẻ với mọi người rằng Ninh đã đến cái phố này 3 lần và đều không quay được. Thôi, quá tam ba bận, ngày hôm nay thì mình sẽ gọi về nhà. Tại vì sao? Ở trong cái phố này tuy nhỏ thôi nhưng mà nó có rất là nhiều món ngon. Bây giờ thì Ninh sẽ liệt kê cho các bạn những cái món ngày hôm nay mà mình đã mua về nhà nhá. Đầu tiên, nhắc đến Kim Mã Thượng có một cái món nó không xuất hiện ở đây. Đó chính là sữa chua. Sữa chua hoa quả mà nhiều màu ấy. Nhưng mà sữa chua thì khó mua về lắm. Với cả dịch này lúc nãy bạn trợ lý của mình đi qua thì không thấy không thấy bán. Ở đây thì sẽ có bánh mì. Bánh mì Kim Mã Thượng là một cái món rất là nổi tiếng. Nó nổi tiếng lâu đời lắm rồi. Đó, chúng ta sẽ có bún ốc Kim Mã Thượng. Chúng ta sẽ có bún ngan. Và bún ngan này không phải ai cũng biết đâu. Và cuối cùng đó chính là bún dọc mùng. Nên có một cái đĩa rau sống này để ăn cùng với bún ốc. Đó, và đó là toàn bộ đồ ăn của chúng mình ngày hôm nay. Bây giờ thì Ninh sẽ ăn bánh mì trước. Và trong thời gian ăn bánh mì nó còn đang giòn giòn thì mình sẽ đi quay nóng những cái nước. Và khi mà ăn đến bát nào mình sẽ review bát đấy cho các bạn. Các bạn đã có cái gì ăn ở trước mặt chưa? Lấy ra đi, không có các bạn sẽ đói chết mất. Và cũng đừng nên xem clip buổi đêm nhé. Đây, bánh mì Kim Mã Thượng nổi tiếng vì sao? Thứ nhất, nó rất rẻ, có 10.000 thôi. Để Ninh cho các bạn xem trong đây có nhân, có những cái gì nhá. Đây, ở phía trong này chúng ta sẽ thấy có rất là nhiều các cái đồ muối, đồ rau củ này. Đó, sau đó chúng ta có một miếng chả và rất là nhiều pate. Ở đây có 2 miếng chả cơ. Bánh mì Kim Mã Thượng nổi tiếng với pate kinh khủng khiếp luôn. Vì 2 điều. Thứ nhất là mọi người bảo nó rất ngon. Pate ở đây ăn rất là ngậy. Và cái thứ hai đó chính là pate ở đây không biết có vấn đề vệ sinh không. Nói chung là nhìn nó cũng hơi không được vệ sinh lắm. Thì đấy là 2 cái điều mà nổi tiếng về pate ở đây. Nhưng mà mình chưa ăn thử. Hôm nay mình sẽ ăn thử cho các bạn nhé. Mời mọi người ăn trưa với Ninh nhá. Mọi người ạ, rất lâu rồi mình không được nếm lại cái hương vị bánh mì kiểu xưa như thế này. Ở trong đây cái phần pate nó hòa quyện cùng với cả cái phần bơ ấy. Ngày xưa ăn mấy cái này chỉ cần thế thôi là ngon rồi. Xong ở trong đây nó còn có một cái miếng, thôi nhưng không lấy ra được. Nó còn có cái xúc xích mà kiểu hơi dính của ngày xưa cơ. Ôi thực sự là cái bánh mì này ngon ý. Cắn một miếng mặc dù là cái vỏ bánh không ngon lắm. Vỏ bánh này thì ăn nó không quá thơm. Nhưng mà thực sự cái nhân nó là cái hồn cốt để cho cái bánh mì này khiến nó trở nên ngon. Ninh tin rằng là nếu mà các bạn thử được cắn một miếng như thế này, chắc chắn là các bạn sẽ thích giống như Ninh thôi. Tại vì thực sự nó ngon thật. Nó ngon thật. À, trong đây còn có ruốc nữa. Ui dồi ôi, đúng kiểu bánh mì ngày xưa rồi. Mà cái ớt ở trong đây nó cũng thơm cơ. Nói chung là được nha. Được. Bánh mì Kim Mã Thượng ngon. 10k ngon xuất sắc. Nhưng mà thấy bảo là cái cô bán hàng này lúc nãy bọn em đi mua có thấy cô ấy khó tính không? Đang hỏi tại sao lại có thấy cô bán hàng khó tính không? Tại vì mọi người thấy hay bảo là ngày xưa có cái cô hay bán từ trước đến giờ ấy, thì cô ấy tính rất là thất thường, lúc thì rất là vui vẻ hòa đồng nhưng mà lúc thì lại tự dưng cáu xong rồi mặt khó chịu.
xong rồi tự dưng lại cười. Đấy là cái điều mà Ninh biết về quán này. Và bây giờ thì Ninh sẽ ăn hết cái bánh mì này và chuyển sang một cái món tiếp theo ở cái quán ngay đối diện với cả quán bánh mì. Đó chính là bún ốc, nhưng mà ăn đã ngon quá. Ui, nóng quá. Ninh vừa mới nhờ các bạn đi quay lại cho cái bát bún ốc, cái nước của bát bún ốc. Ở đây khi mà các bạn mua về người ta sẽ để riêng bún và để riêng ốc, để riêng nước. Nhưng mà vấn đề là quán này nó không có ship nên là phải tự đi mua. Còn tất cả những quán còn lại này là có ship. Bây giờ thì Ninh sẽ chan nước vào đây. Và để cho nó đẹp thì đầu tiên chúng ta nên có một cái miếng cà chua vào giữa này. Đó. Ok, chan nước nha. Nhà Ninh toàn những người ăn ít với cả miệng nhỏ nên là chỉ có những cái muôi nhỏ nhỏ thế này thôi mọi người ạ. Chứ còn bình thường nhà mọi người hay có những muôi to to đúng không? Các bạn biết lý do vì sao rồi đấy. Đó. Ngon chưa mọi người? Nhìn cái bát rất là hấp dẫn luôn. Bây giờ mình sẽ múc nốt và chụp thumbnail phát đã. Chụp một ít cái bát bún ốc này. Ninh sẽ cho vào đây một chút cái ớt chưng của nó, của quán. Ok. Ở quán thì họ sẽ cho mình cùng với cả ở đây là rau sống và một ít cái giấm tỏi và tương ớt đi mọi người. Từ mọi người ơi, từ đầu đến cuối clip Ninh đều nhầm cái giấm ớt với cả ớt chưng này là của hàng bún ốc. Nhưng mà thật ra nó của hàng bún Giặc Mùng nha. Của hàng bún Giặc Mùng nha. Rất là cảm ơn và xin lỗi nha. Ninh cũng sẽ cho vào một chút. Đấy. Ui, nhìn hấp dẫn không? Thật ra thì hôm nay không phải là lần đầu tiên trong cái đợt dịch mà Ninh ăn bún ốc Kim Mã Thượng. Ninh đã ăn 2 lần rồi. Nên là mình mới quyết định là nó ngon nên là mình mới giới thiệu cho mọi người. Bát này mua là 55.000 mọi người ạ. Nó là một bát đầy đủ 55.000. Gồm có rất là nhiều con ốc to được cắt đôi nhỏ ra này cho nó đỡ dai. Đó, và đỡ to quá. Hay là chúng ta sẽ có rất là nhiều ốc nhỏ và bò. Đây là giò ai. Cái quán này còn một cái đặc trưng của nó nữa mà rất là nổi tiếng khi mà nhắc đến bún ốc Kim Mã Thượng. Ngoại trừ cái nước thanh ra nhá, thì chúng ta sẽ có đây. Ninh sẽ nhặt lên cho các bạn xem. Hành phi. Hành phi này là hành lá, xong người ta phi. Và Ninh thấy là người ta thả luôn vào trong cái nồi dầu đang sôi và phi nó lên nhanh thôi mọi người ạ. Đó, thì nó sẽ ra được cái màu hành như thế này. Và đây là một cái điều đặc biệt mà không phải hàng bún ốc nào ở Hà Nội cũng có. Nên là bây giờ mình sẽ trộn đều lên. Đây mọi người ạ. Nhìn hấp dẫn không? Cái bát này nhìn rất là đầy đặn và ngon luôn. Ok, mời cả nhà cùng ăn bún ốc Kim Mã Thượng với Ninh nhá. Nước ngon quá. Nước hôm nay nó còn dậy mùi cà chua hơn là hôm trước. Ở đây thì vốn dĩ nổi tiếng với nước bún ốc trong và thanh, ngọt thanh. Nói chung là nước ngon. Chưa bao giờ mình thấy thất vọng với Kim Mã Thượng. Thật ra là có một đợt, nhưng mà đợt này lại thấy nó ngon lại rồi. Mời cả nhà ăn trưa với Ninh nhá. Ăn đêm, ăn tối. Ốc đây mọi người ạ. Cho thêm miếng giò đi. Ngon. Ốc không bị tanh hay hôi nên sẽ vớt hành. Bình thường anh mà đi ăn anh hay xin thêm cái hành đấy. Nó ngon. Không hiểu sao người ta có thể nghĩ ra được cái món hành phi này mà nó dậy mùi mà khiến cho cái bún ốc này ngon. Ninh thì Ninh nghĩ là quán nào thì có người khen người chê thôi. Và quán nào cũng sẽ có đặc điểm riêng. Ví dụ ngày xưa Ninh rất là thích bún ốc sườn ở trên 57A2 Bà Trưng. Nhưng mà đợt này thì thấy nó không còn ngon, cái nước nó không còn ngon nữa. Và cảm giác không thích cái ốc ở đấy lắm. Thì đợt này Ninh lại chuyển phỏng sang bên này. Thì nó theo giai đoạn thôi. Nên là người khen người chê thì cũng là điều dễ hiểu. Nhiều ốc phết đấy. Mình sẽ vớt ở dưới. Cái ớt chưng ở đây của họ cũng ngon, không quá cay đâu mọi người ạ. Quán này Ninh thấy nó đông bắt đầu từ khoảng 7 giờ sáng và đến cái thời điểm buổi trưa ấy. Tại vì xung quanh đấy có rất là nhiều dân văn phòng nên không chỉ riêng quán này đâu, toàn bộ những cái quán ở trên bàn này nó đều rất là đông. Nên là các bạn nên tranh thủ cái giờ không phải giờ tan tầm 12 giờ ấy, các bạn đi ăn. Nó có một cái dãy bàn màu xanh kê ở đằng sau nhà ấy, ngồi ở ngoài đấy rất là thoáng và thích. Hôm nào mát trời thì các bạn có thể ngồi được, còn không thì cứ ngồi trong nhà thôi. Đó,
Hôm trước thì Ninh cũng có đến xin quán rồi, nhưng mà hôm đấy không có bà chủ ở nhà, nên ngày hôm nay thì Ninh gọi về nhà thôi. Thì cũng không xin ai cả. Xin các bạn vì các bạn, cảm ơn các bạn đã ngồi xem clip của Ninh. Còn bây giờ thì tạm rời xa món bún ốc, chúng ta sẽ cùng chuyển sang món bún ngan. Bún ngan là một cái hàng đối diện cái hàng bún ốc, đi vào ngõ và rẽ trái. Cái ngõ đấy rất là nhỏ thôi. Bình thường thì hàng bún ốc hay bún ngan hay để xe ở đấy nhiều lắm. Các bạn có thấy cái ngõ nào nhiều xe ngay đối diện đấy. Và cạnh hàng bánh mì, các bạn rẽ vào, rẽ trái, nó sẽ đến hàng bún ngan này. Ninh vừa mới chan nước vào cái bát bún ngan này rồi mọi người ạ. Đây, các bạn sẽ thấy trong đây có rất là nhiều những cái miếng ngan chặt, xong rồi được thái mỏng như thế này. Đó, ở cái thịt ngan đây nhìn khá là chắc và không bị quá mỡ. Chúng ta sẽ có rất là nhiều măng khô. Đó, măng. Và đây là mọc, những cái viên mọc nhìn mọc Ninh lại thích hơn cả ngan cơ. Đấy, Ninh mua thêm một chút tim với cả cật kiết các thứ để có thể ăn cùng. Và một cái bát này có giá là 35.000, đúng không Trung Anh ơi? 45, ok. Bát này có giá 45.000. Cái quán này Ninh thấy nó bán rất là truyền thống thôi. Nó chỉ có bún ngan nước kiểu này và có thêm ngan chặt. Đi sớm thì có ngan chặt, còn không thì sẽ hết sạch. Thì nó có thế thôi chứ nó không có trộn hay là các thứ. Thì các bạn có thể đến để ăn thử nhá. Ninh sẽ uống thử nước nè. Nước dùng đậm, không đậm. Nước dùng vừa và thơm mùi măng. Đây, nó rất là thơm cái mùi măng khô này luôn. Ninh sẽ xin một chút cái ớt với cả tỏi từ bên quán đối diện. Như kiểu cầm bát chạy sang xin ấy. Cái giấm tỏi bên này nhà này làm thơm lắm. Trộn đều lên. Mời cả nhà cùng ăn bún măng với Ninh nhé. Nhà này nằm ở số 5 ngõ 10 Kim Mã Thượng. Măng ngon, ngâm kỹ nên là nó rất là mềm. Ngâm và đun kỹ nên nó rất là mềm. Cái viên mọc này ngon quá. Nó rất là thơm mùi mộc nhĩ nha. Thơm mùi mộc nhĩ nhưng mà vấn đề là nó hơi bé. Các bạn nhìn một cái viên mọc bé quá, nhưng mà nó ngon, thơm. Hôm nay như kiểu tua bún ấy nhỉ, phút tua bún nhưng mà lại làm ở nhà. Mình sẽ ăn thử món chính là ngan. Được. Bình thường ấy, Ninh hay ăn bún ngan trộn ở trên đầu đường Thành ấy. Chỗ đấy có một, đến Ninh sẽ bắn lại cái ảnh với địa chỉ ở đấy. Nó có một cái hàng bún ngan ngon lắm. Nhưng mà hôm nay thì Ninh có thêm một cái hàng bún ngan nước nữa ngon nữa rồi. Được, ngon. Hay tại hôm nay mình ăn ngon miệng nhỉ. Nhưng thực sự là nãy giờ 3 món rồi nhá, nhưng thấy nó rất là ngon. Tim ngan. Xuất sắc. Cái quán bún ngan này ngày xưa thì nó chỉ mở đến từ sáng đến trưa, xong rồi đến tầm 11 giờ là nghỉ trưa, đến 2 giờ đến 5 giờ chiều mới bán tiếp. Tuy nhiên thì dạo gần đây bởi vì là dịch ấy nên là người ta bán luôn cả ngày để có thể ship được, nên các bạn có thể qua ăn thử bất cứ lúc nào. Đó, ở trong cái ngõ đấy đi vào bé bé nhưng mà vào nhà có một cái sân rất là rộng của cái nhà đấy, các bạn có thể ngồi ở đấy để ăn cũng được. Đó, bây giờ thì mình cùng chuyển sang quán cuối cùng. Và cuối cùng chúng ta sẽ cùng đến với quán bún dọc mùng, tạm rời xa khoảng mấy căn nhà so với cái khu mà tổ hợp bún ốc, bánh mì và bún ngan. Chúng ta sẽ bước lên vài căn nhà khác để có thể đến được với hàng bún dọc mùng. Đặc trưng của quán chính là dọc mùng. Ở dưới có móng giò này. Đó, quên mất không bảo gọi lấy móng giữa. Anh thích ăn móng giữa. Đó, đây sẽ có một miếng sườn. Ở trong đây thì nó có màu của nghệ hay điều nhỉ? Màu của nghệ nên là nó vàng mọi người ạ. Đó, ở đây có thịt chân giò mà đã được thái rất là mỏng. Mỏng luôn ơi là mỏng này. Có mọc, đúng rồi, mọc. Nhưng mà nhìn mọc này thì chắc chắn là Ninh đoán luôn là nó không ngon được bằng mọc ở bên quán bún ngan rồi. Đó, rất nhiều thịt. Ok, Ninh sẽ thử nước trước. Nước dùng ở đây nó không phải là kiểu mặn hẳn đâu, nó thiên về vị mặn thôi. Nhưng mà thật ra thì so với các cái quán bún dọc mùng khác thì Ninh cũng không thích cái nước ở đây lắm. Tại vì món này thì nói gì thì nói, nó cũng nên thanh chua chua, nghiêng về thanh chua chua hơn là cái vị mặn. Không, thật ra là ăn thấy mùi thịt, thứ hai là thấy hơi mặn. Hơi đậm quá.
thử ăn với bún xem sao. À, để cho nó tròn vị. Vâng, xin lỗi quán bún ốc. Cho em lại xin một thìa giấm. Thêm một thìa giấm tỏi, ớt. Công nhận cái hàng này nó pha cái giấm này ngon. Hàng này giấm này là của hàng này. Thế là nãy giờ không phải của hàng bún ốc à? Vâng, xin cảm ơn hàng bún này vì đã tài trợ cái giấm ớt. Nào, ăn thử xem sao nha. Bát này là có 35.000 mọi người ạ. Giòn ghê cơ. Ăn cũng được. Nó được thôi. Ở mức độ là ví dụ buổi trưa các bạn đi ăn 35.000, các bạn sẽ thấy nó ổn. Chứ còn thực sự là nó không xuất sắc đâu. Nó không, ý là để đo về độ xuất sắc, để mà wow phải đến ăn như là ở ba cái quán kia không thì không. Nhưng mà ăn cũng được, không quá tệ. Nó do cái nước nên nghĩ là nếu mà cái nước nó ngon và nó thanh, nó chua ngọt hơn, kiểu như mấy hàng mình hay ăn, ví dụ như là hàng bún dọc mùng Bát Đàn này, hàng bún dọc mùng ở trên Nguyễn Chí Thanh, có cái hàng Loan Hồ cũng ngon. Xong rồi có cả bún dọc mùng Thái Phiên mà mình cũng mới review. Đấy, những cái hàng đấy thì Ninh thích hơn. Còn cái nước dùng của hàng này thì không xuất sắc lắm. Thử rồi. Nói chung là thử tất cả các nguyên liệu thì Ninh đều thấy là ăn ở mức độ được. Được thôi mọi người ạ. Ok, ngày hôm nay Ninh đã review cho các bạn 4 quán ăn ở trên phố Kim Mã Thượng. Thật ra thì hôm nay có lẽ với Ninh bất ngờ nhất là 2 món bánh mì với cả món bún ngan. Đặc biệt là bánh mì. Ninh nghĩ cái bánh mì đấy phải là những cái bạn nào mà có một cái tuổi thơ ngày xưa giống như mình ở cái giai đoạn đấy. Các bạn cắn một miếng các bạn sẽ cảm thấy là toàn bộ tuổi thơ ăn bánh mì cổng trường nó ập đến. Thực sự là đấy là cái món mà mình nghĩ là mình sẽ dành nhiều tình cảm nhất. Đó là hàng bánh mì. Hàng bún ốc ngày hôm nay vẫn duy trì được phong độ ngon. Dạo này hàng bún ốc này cái nước của họ trở nên ngon hơn rất là nhiều rồi, nên là Ninh sẽ gắn bó lâu dài, đặc biệt là còn gần nhà Ninh nữa. Và hàng bún ngan ngon, hàng bún ngan ngon. Còn hàng bún cuối cùng là bún dọc mùng, Ninh nghĩ là cải thiện nước hơn một chút thì nó sẽ ngon hơn. Đó là 4 quán ngày hôm nay. Có 3 quán ship về, trừ cái quán bún ốc ra. Còn nếu mà các bạn muốn ăn bún ốc thì chịu khó tạt qua để mua. Nhưng mà khi mà các bạn ra đường, nhớ phải thực hiện tất cả các biện pháp an toàn. Và tốt nhất là đừng đi mua vào cái giờ ăn trưa, tại vì nó nắng và nó rất là đông. Đó, cảm ơn các bạn đã theo dõi clip ngày hôm nay. Và hy vọng các bạn đã có thêm những sự lựa chọn cho riêng mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Đừng quên like, share và subscribe. Bye bye. Ở nhà đừng quên nhé.